Vô và chúng ta lại một ngày nữa trong Starfield. Thì ở đợt trước mình đã làm xong một vài quest của tụi Constellation, rồi bị bắt vô trong tù. Sau đó được cái ông mà cái ông Captain đúng không? Ông đội trưởng gì đó, ông mời mình vô làm gián điệp cho tụi Crimson Fleet. Thì hiện tại mình chưa có đụng vô cái đó đâu. Mình lo mình đi vòng vòng mình làm cái này nè, một cái outpost. Thì hiện tại cái này mình chỉ đang thử nghiệm, mình dọc một vài thứ rồi. Nên bật cái kia lên. Đây. Hiện tại mình xây một vài cái mình tính làm một cái nhà máy. Nhưng mà cái nhà máy đó chắc mình làm gần gần cái chỗ nào mình dễ bán đồ tí, chứ làm trong đây thì khó bán đồ á. Thì cái này là mấy cái máy pin năng lượng mặt trời nè, rồi mấy cái máy đào các thứ, rồi nó sẽ chuyển vô trong cái thùng này. Rồi từ mấy cái thùng nó sẽ chuyển mấy cái này vô đây để có nguyên liệu, rồi nó chuyển vô trong đây để mình có thể bắt đầu mình phải đưa đồ lên tàu. Nói chung là cái này mình sẽ nói rõ hơn trong một cái tập nào đó khác. Tập này thì mình sẽ đi làm quest tiếp, mình sẽ không làm về ba cái outpost này nữa. Outpost này mình chưa có tìm hiểu xong, kiểu nó có nhiều thứ là mình chưa có làm xong. Cái này mới là cái outpost đầu tiên của mình, và cái outpost này nó có tới của mình coi nó được thôi, mình không có coi được. Nói chung là cái outpost này nó có rất là nhiều tài nguyên luôn. Bao nhiêu? 7 tài nguyên trong một cái khu. Rồi khoan từ từ, cái gì vậy? Của mình bị thiếu năng lượng. Mình nhớ mình chuẩn bị đủ rồi đó. Để xây thêm mấy cái máy này. Bây giờ cho cái này vô. Tại vì mấy cái máy phát năng lượng này nó cần có helium để nó chạy. Thì cái này là do mình farm helium, mình bỏ vô cái thùng này nè. Cái thùng đựng chất khí. Helium nó sẽ chạy vô đây, rồi từ cái thùng nó sẽ phát cho mấy cái máy này, cho cái máy hoạt động. Về lý thuyết thì là vậy. Và mình cũng xây được nguyên cái chỗ cho con tàu mình lên. Mình có thể modify tàu mình trên đây luôn nha. Mà cái đường lên thì hơi cao tí, chả biết sao làm đường lên cao luôn. Nó có thể làm thấp tí luôn. Đây, mình có thể modify cái tàu của mình. Rồi mình gắn mình chỉnh sửa cái con Razor Leaf này lại nè, để cho nó chứa được nhiều đồ hơn để mình đem đi bán, hoặc là mình trữ đồ các thứ. Nói chung là trong lúc mà mình không có quay thì mình làm rất là nhiều quest nha. Cũng khá quest phụ đó. Như là đi xây cái outpost này. Rồi để coi bây giờ có gì nè. Bây giờ mình sẽ đi tiếp tục làm cái quest chính. Tại vì somehow nha, cái quest chính nó ăn hết tụi crew của mình luôn. Giờ còn mình bà Linh nè, mấy đứa kia mất tiêu hết trơn. Rồi giờ bỏ cái artifact bữa kiếm được vô đây. Vladimir. Vlad, come in. Gì? Come in. The eye's gone completely dark. I can't reach anyone on the station. Mất tín hiệu với lại DI. Có vẻ như là một cái rắc rối gì đó, tôi sẽ tới đó ngay. Noel, Starborn came out of nowhere. Vladimir, get out of there! He already left. Said he was going to the lodge. Starborn đang tới cái Neo Atlantis đó. Ok. Barrett, he's still breathing, but oh God, all that blood. Hello, Constellation. Are you there? Who are you? What did you do to our friends? They call me. Ủa? I'm already on my way. Say goodbye to your friends. It won't be long. Forget about us. That Starborn bastard is after the artifacts. You can't let him take them. Pack up the collection, move it somewhere they can't find it. He's right. We need to bunker down here and get those artifacts ready to move. Might need every gun to hold that Starborn off. What about everyone on the eye? We can't leave them to die up there. Có vẻ là đã quá trễ rồi, chúng ta còn phải ở đây để bảo vệ artifact. Watch each other's backs.
We're not losing anyone else today. I don't know how long it's gonna take to pack up the artifacts. I'll get started. Hopefully this will only take a few minutes if my hands can stop shaking. Vậy là bây giờ mình cần phải bảo Everyone vệ take cái cover. này. Now. Where? Do you really expect them to barge through the front door? Wow, ui cái này nó kết hợp lại luôn được. Could you all keep it down? I'm trying to work here. Mấy cái miếng nó bị nó vỡ, nó bị vỡ hết luôn rồi. Where do I start? Gì? Walter! Are you alright? Ồ, ông bị bắt rồi. I'm almost done! Oh, fuck. Just a bit longer! There's never enough time, is there? The Hunter. Ồ, không vô đam vậy? Protect the artifacts! More than... Focus. Focus! Just hold them off. Ủa vô đam Once không? Noel has the artifacts, we run. Ui, Witness the infinite! 2 đứa lần. Mình thấy còn đứa nào trên đây không? Everyone, follow me! Ủa, phân thân của nó. There's an old escape tunnel to the Đông west. vậy? Come on! Anh được phát rồi. Tức. Giờ chạy đâu? Chạy xuống đây. Ôi nó quýnh mình không làm gì được nó luôn. Vô được miếng giáp. Nhưng mà cái bộ giáp nó trong ngầu thiệt á. Still coming! Get to the ship! Scorpius. Ồ mình biết tên nó rồi nè. Attack nó có khùng mới đi attack nữa đó. Hopefully, there's a greater purpose to all this. You might have a larger role than I realized. Hả? Collecting the artifact, maybe you'll boost the unity and... Ủa rồi nó bỏ qua mình vì nó đi tấn công mình nãy giờ làm gì trời, tự nhiên nó dí hơn mình. Trong bừa bộn phết. Chết đúng không? Ồ, medicine này. Hey, Barrett. Barrett, can you hear me? It's Sam. Ủa, chết thiệt hả? We're gonna find all those artifacts. Okay, Barrett? He's gone. Come on. Let's get going. Ôi, what, chết thiệt á? Sarah Morgan còn sống rồi. Ông nội này còn sống rồi. Oh, thank heavens. You're all right. I'll be okay now. Go on. Take care of the others. You're alive. Krix's ghost can keep waiting. No tears for the old. Got the others to worry about. Rồi, còn ai ở đây? Bạn Richa. Bà vẫn bận cái bộ đồ security mình đưa bà. He came out of nowhere. Thank you. I don't think I can move right away. But I'll make it. Giờ quay trở lại với Noel. Vladimir! Oh, thank goodness.
Where's Barrett? Nằm chết đống đó rồi. He's gone. We need to talk locks and bolts. Lodge and the Eye are not secure. Uh-huh. Just means he's playing the waiting man's game. He'll be back once we've done all the work of collecting the other pieces. Hunter, But the fact that they're competing with us to find the artifacts means they can't get them without searching. So we put the artifacts somewhere in the fringe, or on something that can slip from their grasp if they do another strike from the curtain. Chúng ta có thể giữ cái đống artifact đó trên tàu của tôi, trên tàu của mình đó. Tôi có thể xây một cái outpost cho nó. Tôi xây lười quá để tàu đại đi. Fine idea. Starborn show up, you can burn helium in one spin of the Grav Drive to anywhere. Yep. Here, keep the artifacts safe. Ok. Bạn bây giờ có thể xây một cái artillery trên tàu. Artillery như là cái vòng tròn mà để chứa artifact giống bên chỗ The Lodge vậy. Deep cockpit. Ok. Mình có thể xây cái outpost cũng được, nhưng mà outpost bây giờ mình chỉ làm để farm tài nguyên thôi chứ chưa phải xây nhà đó luôn. Nên để trên tàu đi. I guess it couldn't hurt. I've heard the Keeper's a pretty insightful guy. Thank you. I know it's not much to... I'll meet you over there. I know. Look, we all feel like... 13.000 I credit. need to inventory all our equipment and other odds and ends. Rồi mình bị quá tải luôn. Gì trời. Quên nữa, cái độ phải mất tiêu rồi. Đợt trước mình có gia nhập cái băng đảng striker nó cho bộ đồ nhìn ngầu vậy luôn. Cái băng đảng striker rồi mình giết cái tụi Xenofred này cũng đủ không phải. Đâu rồi? Cái này nè. Disciple. Nói chung là đồ cũng xịn, nhìn nó giống phong cách sao băng này nọ. Thì cái này băng đảng của Neon này. Mình đang bận cái này nhìn trông xịn mới. Bả này vẫn như cũ thôi, vũ khí thì chả gì mới. Ủa sao nó mất tiêu hình luôn. Ok. Có skill mới, có skill point. Bây giờ nâng vào. Mình tính nâng thêm cái này nè để mình mở cái cuối cùng luôn, 100 luôn nữa. Nhưng mà hiện tại mình cần phải chạy bộ nữa. Sắp xong rồi. Think the lodge turned into a battle. Để mình cài lại cái grill này. Lean your outpost. Tamco, Moscow. Ra thì lên tàu nha, tại vì nó có cái Astrodynamic này ổn nè. Cho bảo lên cái Razor Leaf đi. Rồi anh Richard thì cứ đi theo mình. Razor Leaf luôn. Tamco thì có cái piloting cũng được. Steel System. Vasco lên tàu cũng ngon luôn nữa. Cái này có Geology Pilot. Thôi chắc cho Tamco vô cái mini printer máy in tiền của mình. Cái Outpost. Vasco thì hiện tại chưa có chỗ chứa vậy nữa. Rồi bây giờ đi đâu đây? Unity nói chuyện với lại Keeper. Now that we have a little privacy, why don't you tell me exactly what it is that brought you two here? We've lost people, Keeper. Oh, I'm so sorry to hear that. And these Starborn, I take it they're different from the people of the settled systems? There have always been mysteries that seem to defy our understanding of the universe. Beyond rational thought, we enter life as an act of someone else's faith in us. There's no way of knowing. So you've pushed into the unknown, not knowing where it would take you. I think I can. If you're willing to find your way in the dark for a bit longer, I can... There's an old story, far older than the Sanctum Universum, of someone who walked the settled systems
and saw every corner of it. This pilgrim claimed he found the true meaning of unity. I always thought of it as just a parable for trying to bring humanity together, but maybe it's more. In my story, the pilgrim met the founders of the House of Enlightenment and the enigmatic cult of the Varun, and he gave them each a part of the truth. Then he goes to his final resting place to live out the rest of his days in contemplation of infinitum addendum, his addition or contribution to the infinite. But what if the story isn't a metaphor, but a code, a way of finding the pilgrim again, or at least his grave? But what if it does? Not my version, obviously, but the House of Enlightenment, Varun. I've spoken to them before, but I never thought of scrutinizing their answers for clues. The enlightened work out of the well here in New Atlantis, helping the poorest citizens find Varun worshippers are more enigmatic. But there is a lone zealot that was captured recently for attacking UC ships. I visited her a couple of times. I'll stay here with the Keeper. We need to catch up. And I wouldn't mind asking him a few more questions. Có lẽ chúng ta cần phải đi nói chuyện với The House of Enlightenment với lại Varun. Tù nhân Varun. What? Tù nhân á? Cái ông Keeper Oculus này có nói về một cái ông Pilgrim, thì tôi cần phải biết nhiều hơn về cái ông này. It would be really helpful if you told us about it. Yes, I have spoken to your keeper about this. I will tell you what I told him, and then you will leave me. Jinan Varun meets the unbeliever. He gives false prophecy to Jinan. But such is Jinan's conviction in the Great Serpent, he does not hesitate. He cuts the unbeliever down. But the unbeliever returns. Jinan realizes the Great Serpent is testing him, and he will not be found wanting. 4 times they fight. Over 120 rotations of the planet they are on. Remember these 4 battles, Jinan, the unbeliever says. Remember these 120 rotations. But Jinan knows this is blasphemy and delivers the killing blow. That is all. Then we are done. Không, thực ra là mình không hiểu gì hết nha. Nó nói gì? Rồi bây giờ mình rồi, bây giờ mình cần phải nói chuyện với lại cái The House of Enlightenment. A man walks into the first House of Enlightenment. The founding members just call him the Drifter. So they think he's a charity case at first, but no, the Drifter asks them a bunch of questions. If your philosophy is built on an individual's own morality, what about the second person? That second person might disagree. Isn't the problem of 2 what you're really looking for? And the founders respond, each individual must understand how the second person lifts them up. All of human effort is a story of cooperation pushing us forward. And it kind of goes on like that. He comes back every week for a year. Same conversation every time. Second person this, the problem of 2 that. Có vẻ như có một cái lời nhắn ẩn giấu trong những gì mà cái ông đó đang nói. Honestly, I think the founding members made it all up. There was a little more hesitation being openly atheist in the early days. I think they were experimenting with writing their own scripture. Fortunately, that got abandoned pretty quick. After the records of the Drifter end, you never see anything like it again. Always happy to help.
Hiện tại mình vẫn chưa có manh mối gì về cái ông Pilgrim đó nha. Nó cứ vòng vòng. Planets are often named by number. That second might mean the second planet in the system. What else did you learn? Ok, một cái hành tinh thứ hai ở trong cái hệ này. Rồi đã đánh nhau 4 lần. Suốt 120 ngày, 4 lần 120 ngày. If there really is a location the Pilgrim wanted us to... Was there anything else? Là một cái tọa độ. Infinitum Addendum này là gì đó? Yes. What he added to infinity. Maybe that points to a name. If we're looking for his resting place, we'd need to know the name of the star system, wouldn't Tên we? của cái hệ sao đó. Let's see. We have something that could be coordinates. Something that could point to a planet in the system. But what's the name? Hiện tại vẫn chưa biết được cái tên của cái hệ đó. Infinitum addendum. What if we break down the parts? No systems named finite or add. That just leaves in and dumb. Well, that's certainly how I feel. Intum. Tum. Well, I suppose that'll make someone laugh. Ông không cười à? Nghiêm túc vậy? Yes, that's it. The second planet. Hành tinh thứ hai ở Indum. Intum. At 4 and 120. That's where you'll find the Tọa độ Pilgrim's sau đó mình sẽ resting tìm được place. cái nơi yên nghỉ của ông Pilgrim And from này. there, maybe you'll find the... Before you go... Rồi, đi I đào mộ know thôi. you're Let's go. But what makes something like that hold? Grav jump complete. It can't be. You found me. I knew I made the right choice in letting you go. You did. Now it's all starting to make sense. You should come aboard. There's another Starborn here who is very interested in meeting you. I can speak for myself. Constellation ship, you weren't invited to this meeting, but much of our conversation has been about you. It's only fitting you should join us. I will... Think of it as a ceasefire meeting. Your one shot at getting those answers you must desperately want. Good. See? We can all get along. Wait, what? Rồi hồi đầu nó đi săn mình chi. Nó đi săn mấy cái artifact của mình. Giờ nó mời mình lên tàu luôn. Thân thiện dữ. Vậy là đi theo cái Scorpion gì đó của cái ông gì. Ông chỉ là tới được chỗ của tụi này. Airlock integrity looks good. Wow. Con tàu nhìn đặc biệt với. Hello. Again. You remember the emissary, perhaps? And their ship, the Helix? I believe they ambushed you above Neon and demanded that artifact you worked so hard to gain. Thank you for the stellar introduction. Your success is unprecedented. Before you came, we were just discussing how continued use of force against you is unwise. Bây giờ nó mới nghĩ tới cái chuyện đó luôn. I don't think your patient counselor act is working on them. We are not a monolithic people. The Starborn are individuals. Some are united in cause. Others are in it for themselves. We're all in it for ourselves. Some of us are just more honest.
The emissary threatened your ship, demanded you hand over your artifact. How is that so different from what I did? We needed to warn you off. Every encounter with one of our kind could spell disaster. For whom, exactly? I say whoever can collect them should. And who gets to say that? You? Me? The emissary? I have debated morality for near infinity, and all I have found are groups of people enforcing their will on others. Rules and laws spoken as principles, but backed by arms and violence. Enough. We have more to discuss. The Unity. You are on the path to it. It is a place, a gateway. It is where we were reborn. Unity là hành tinh, là nơi mấy này sinh ra. What the fuck? Anymore, are you? Look at where you've ended up. Cái gì? Ông Barrett á? I'm not who you think I am. This universe is only the first one you've been to. I've seen hundreds. Where I came from, I was the one who stayed at the lodge to protect the artifacts. You died on board the Eye while we held off the Hunter. One of me, at least. I collected the remaining artifacts, and they opened the way to the center of my universe, and the doorway to an infinite number of others. That is the Unity. When I stepped into it, I became a Starborn. It's how I've entered other worlds, including yours. Đừng có nói cái này là liên quan tới đa vũ trụ nha. Bắt đầu thấy hơi lú rồi đó. Tôi cần phải nhìn thấy cái Unity này. And that's the problem. All the artifacts are needed to complete the armillary and open the way to the Unity. In every universe, the Starborn fight over them. Innocent people die. You've witnessed the power granted by the temples, the anarchy that can be unleashed. Someone has to decide who should get them. Here it comes. The emissary tells you only the worthy should enter heaven. You're twisting what I mean. They're hypocrites. They use the chaos caused by the hunt for the artifacts to establish an order where they decide who's worthy. I attacked your lodge because I wanted the artifacts, and you held me off. You got away. That wasn't some morality play. You didn't survive because of righteousness. You won because of persistence, luck, and skill. As I have done countless times. I was also human once. But what does it matter who or what I was when eternity is within your grasp? You're learning. My other self wants you to walk the path he walks, to give up, to appreciate the universe you have. Easy for a person who's seen everything, done everything. I think you should see it for yourself. You've never come this far, not in all the universes I've seen. The path to the Unity is opening to you. You're going to tip the scales one way or another. Better your hand be on one of our side. Vậy là mình sẽ giúp mấy ông này. Giờ mình sẽ giúp mấy ông đi. I want a truce between all three of us. Give you some time to think over which approach to the Unity is the one you want. Mine or the Hunters? Yes. Let's see how willing you are to live under someone else's rules. Just remember, one of us isn't trying to judge you. Vậy là bây giờ mình sẽ cần phải chọn một trong hai người. Một là Hunter, hai là ông emissary này. Chỉ tất nhiên là mình sẽ chọn Hunter rồi. Dạ. The emissary and their kind only want to control you.
Rồi, để coi trong cái base mà ông kia ông đưa mình cái key ở trên cái mặt trăng như thế nào. Có thứ gì trong đây liên quan tới cái artifact. Rồi sau khi mà đọc một loạt các bản ghi chép mà mấy cái người nhà khoa học để lại, nhất là của cái ông Victor Isaac này, thì mình cũng đã hiểu được nguyên nhân vì sao mà cái trái đất nó thành ra như vậy. Là lúc đầu ổng tìm thấy một cái mảnh cái artifact này nè, ổng dùng cái này để nghiên cứu cái Grav Drive, và trong cái quá trình nghiên cứu cái Grav Drive đó thì ổng làm phá hủy cái lớp từ trường của trái đất, dẫn tới cái việc mà bầu khí quyển trái đất bị thoát ra bên ngoài. Cái đó nó sẽ dẫn tới cái sự diệt vong của trái đất luôn. Thì bây giờ ổng kêu là mình có lẽ sẽ sử dụng cái này tốt hơn ổng. Ồ. Constellation, you've arrived on the surface of Earth. We need to discuss what you've found. And it looks like other Starborn got here before us. So, you might have company. Oh fuck, bị một cái con Starborn bám đuôi. Đâu? Của nó đâu? Dưới này. Cũng dễ phết. Ủa, một đứa hay nhiều đứa ta? Rồi từ để mình đưa mà này giữ bớt đồ ấy. Nhiều đồ ấy. Để coi. Chắc là mình sẽ đi với ông Hunter đi. Yes, I also like picking winners. Fine. You two have made your choice. The usual place? The buried temple. Oh yes, we'll be there. I'm sorry it's come to this. Wow, vậy là bây giờ mình sắp sửa chuẩn bị thành Starborn. Talk through the next steps. I have a little favor I want to ask you too. Okay. Besides, there's no point going to the buried temple until all the other artifacts have been gathered. Your friends in Constellation should be able to help you there. Chúng ta còn đang đợi cái gì nữa? Chúng ta nên tấn công cái ông Emissary đó chứ. No, this is how it works. Trust me. I've tried this a bunch of ways. Ông này đã thử rồi. The emissary will wait at the buried temple for us. Gives you a little time to prepare before the final throwdown. And for our part, we wait to kill them until we get there. I mean, maybe the emissary will kill us instead, but I like our odds. Ông này mình nghĩ ông sẽ không đi với mình, kiểu ông thích đi một mình hơn. Ồ, lên cấp luôn. Ơi, cái con tàu này sao nó đậu lạ vậy? Nó đang đậu hay là nó bị rớt rồi mới cắm thẳng dưới mặt đất? Từ tàu của mình nằm đâu? Copious, không phải. Unknown. Ôi, tàu mình xa dữ. Rồi, phát luôn. Nó dục bớt đồ ra anh. High skill point, nâng này luôn. Ôi, nâng được luôn. Đã vậy. Đang cần cái lên được 255 nữa. Rồi, về. Ok, bây giờ sẽ bắt mình đi hoàn thành cái final glimpses này, là mình phải đi tìm mấy cái artifact. Rồi sau đó mình mới có thể đi tiếp cái Unearth để có thể trở thành một Starborn, mình nghĩ vậy. Nhưng mà cái này mình sẽ làm ở tập sau đi nhỉ. Tập này cũng đã khá là dài rồi. Tập này mình chỉ đi kiểu tìm hiểu về cái lý do vì sao trái đất nó bị phá hủy, với lại cái quá trình tạo nên cái Grav Drive. Ok, và hôm nay chúng ta sẽ đi tới đây thôi, và see you next time. Bye bye. Fuck, lại vô hàng.